Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngay tận thế cực lạnh và thây ma bùng phát cùng một lúc. Không ai có thể thoát khỏi thảm họa này. Tôi run rẩy trốn trong tủ quần áo, tránh những thây ma kiếm ăn bên ngoài. Nhưng giây tiếp theo, cửa tủ quần áo của tôi bị kéo ra. Tôi giật mình tỉnh dậy khỏi giường. Trên thân thể vẫn còn cảm giác bị xé nát. Lâu rồi không về nhà. Sau khi chớp, thành phố trở nên đổ nát. Mọi nơi đều bị tuyết bao phủ. Tôi đứng bên cửa sổ nhìn xung quanh, tiếng còi xe bên ngoài. Hoàng hôn vẫn tỏa ra ánh sáng yếu ớt và ấm áp. Tôi biết tôi đã được tái sinh, trở lại khi thế giới còn chưa bị ô nhiễm, trở lại khi tôi vẫn an toàn. Vẫn là không nên để cơ hội tái sinh lãng phí. Tôi cầm điện thoại lên, theo ký ức của kiếp trước. Còn 10 ngày nữa là đến ngày tận thế. Tôi viết kế hoạch lên bản ghi nhớ, bao gồm sắp xếp lại và bổ sung vật tư. Tôi cần tích trữ thức ăn, nhiên liệu, đồ uống, công cụ vũ khí. Nhiệm vụ hôm nay là chuyển về nhà cũ. Đối với nhà cũ, tiến hành kiểm tra kỹ lưỡng và mua vật tư. Nhà cũ ở nông thôn, có ít người và vị trí lớn, có đủ chỗ để tôi đặt đồ tiếp tế. Rất phù hợp với cuộc sống một mình của tôi trong thời kỳ cuối. Tôi đóng gói xong rồi đứng trước xe, gọi cho chủ Lý, công nhân lắp đặt mà tôi biết trước đây. Gia cố cửa cao, bên này bạn còn có thể qua luôn được không? Bây giờ, được rồi. Không cần rắc rối, tôi sẽ gửi cho bạn mẫu và chức năng bạn muốn. Sách để ngăn người ta trèo tường hoặc phá hoại. Tăng cường là cần thiết. Tất nhiên, tôi cũng có điều gì đó để che giấu. Con làm gì vậy? Cần nhiều đồ thế, cũng không cần làm cửa cao hơn 2 mét chứ. Chú ơi, bạn con cũng làm cái này vì người yêu cũ. Sau đó bị tên trộm chó trả thù, ban đêm trèo tường vào làm chó bị thương. Nguy hiểm quá. Chú Lý làm cho con cái mạnh nhất nhé. Cảm ơn chú Lý. Sau đó tôi lái xe quanh nhà. Đúng như tôi mong đợi. Về cơ bản tất cả các cửa hàng, tất cả đều đóng cửa rồi. Bởi vì người ở nơi này không có khả năng tiêu thụ. Nhưng có một cửa hàng nhỏ gần đó mở cửa. Không thể là mối đe dọa cho tôi. Nhưng bởi vì nơi này quá xa, để thuận tiện đến nơi này điều tra, tôi mua một cái trên xe cũ hạt dưa, mẫu Tesla Model 3. Không ngờ chỉ có giá 99.000, rẻ hơn xe mới hơn 130.000 đô, nhưng nó trông giống như mới. Bây giờ xe mới giảm giá nhanh, mua là hợp lý. Mỗi chiếc xe đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Còn có thể thử mở trước 3 ngày nữa, yên tâm mua là được. Bây giờ đi hạt dưa tìm kiếm xe nhé. Bạn có thể mua Tesla với giá 99.000 đô la Mỹ. Người mở cửa hàng là một bà già, tôi vẫn không chịu đựng được khi mua nước bình. Người ta nói rằng sẽ có bất ổn trong một thời gian. Tích trữ thêm hàng về nhà đi. Đừng mở cửa hàng nữa, cô bé nói đùa. Bà già tôi chưa từng trải qua gì cả. Tôi cô đơn. Có chuyện gì vậy? Vấn đề không phải là tích trữ, mà là nên trân trọng hiện tại. Về phòng rồi, nhìn ngôi nhà hoàn toàn mới, tôi cười vui vẻ. Rồi xuống tầng hầm, nhìn vào không gian rộng lớn, tôi cảm thấy đủ để lưu trữ đồ ăn cả đời. Buổi tối tôi nấu một nồi mì gói, nghe tiếng gầm gừ. Tôi lại lấy điện thoại ra để ghi lại một số suy nghĩ. Tôi dự định sẽ bán các vật tư tôi đã mua sau đó, làm mạnh hết. Nếu thời gian bùng phát lâu, tôi cũng cần dự trữ thực phẩm giàu năng lượng và dinh dưỡng. Ví dụ như rau và trái cây, nước. Nguồn dầu diesel cũng là một loại lớn, nước đời trước cũng bị ô nhiễm. Lần này nhất định phải đề phòng. Và nếu tôi nhớ không nhầm, tuần thứ 2 sau khi dịch bệnh bùng phát, sẽ có một trận bão tuyết toàn cầu. Vì vậy, dự trữ nhiên liệu cũng là ưu tiên hàng đầu. Ngày hôm sau tôi tìm thấy một cái trên mạng, có thể bán xỉ số lượng lớn than củi. Chào bạn, tôi làm thịt nướng ngoài trời theo hợp đồng. Nếu tôi mua 600 thùng than, khi nào nó có thể được gửi đến? Chỉ cần 600 hộp thôi sao? Chúng tôi vẫn chưa tan làm. Lát nữa có thể gửi 100 hộp trước. Chuẩn bị bắt đầu kinh doanh. Nếu than nhà bạn dùng tốt, sau này đều dùng than nhà bạn. Tôi nghĩ trước tiên hãy nói mục đích của tôi, để bên kia cho tôi mức giá tốt nhất. Cho nên có thể rẻ hơn một chút không? Tối đa mỗi hộp rẻ hơn 3 tệ. Giá rẻ 4 đồng thì tôi sẽ thêm 50 hộp nữa. Chết rồi, sớm biết nói 5 đồng là được rồi. Bên kia đồng ý quá nhanh. Tôi lập tức nhận ra mình vẫn hơi lỗ. Không lâu sau, đồ đã được đưa đến cửa. Người giao hàng là một chàng trai khoảng 20 tuổi. Không tin lắm, hắn nhìn không giống chuẩn bị làm thịt nướng. Đây chỉ là một nhà kho, được sử dụng đặc biệt để lưu trữ các loại nguyên liệu và than củi. Nghe xong lời này, chàng trai gật đầu. Nhìn những đống than xếp gọn gàng trong nhà kho, tôi lập tức cảm thấy tràn đầy cảm giác an toàn. Buổi chiều tôi lái xe đi tìm siêu thị lớn nhất để nhập hàng. Tôi lần đầu tiên tìm được ông chủ. Đúng vậy, tôi đến từ Hà Đường. Ông chủ của chúng tôi chuẩn bị mắc băng hội chợ ẩm thực.
Làm vua dạ dày, Bolaga cần nhiều hàng tiêu dùng hơn. Tôi đến đây để nhập hàng. Ông chủ lập tức kích động, nhà chúng tôi có nhiều hàng tồn kho. Cũng có thể miễn phí vận chuyển. Bạn cần gì? Tôi muốn xem giá như thế nào. Mua thêm ưu đãi nhiều không? Giảm 20% cho tất cả hàng hóa trên 5,0. Tôi hơi mím môi. Con cá lại mắc câu rồi, vậy tôi sẽ đưa danh sách. Bạn giao hàng giúp tôi sau đi. Nhưng địa chỉ giao hàng tôi sẽ gửi cho bạn sau. Bởi vì công ty chúng tôi cách đây hơi xa. Hơn nữa không tiện tiết lộ. Tôi vừa mới hỏi ở làng Hà Đường, có trạm trung chuyển không? Phải làm cho anh ta tin tưởng hơn. Địa chỉ này chỉ là một nhà kho. Mặc dù nói là công ty tích trữ hàng, nhưng tôi vẫn không dám ở một nhà mua 8 kg muối, 500 cân gạo, 200 cân khoai lang, 100 cân khoai tây, 200 hộp lẩu tự làm nóng, 300 gói khăn rửa mặt dùng một lần và 500 gói khăn giấy. Bạn xác nhận lại xem có phải là những thứ này không? Tôi gật đầu. Tối nay có thể gửi đến được không? Địa chỉ sẽ được gửi đến điện thoại của bạn sau khoảng 1 giờ nữa. Được rồi, bạn xem còn cần gì nữa không? Đến lúc đó cùng nhau gửi cho bạn. Tôi đi vào siêu thị. Thịt bò viên đông lạnh nhanh chọn 3 gói. Ngoài ra còn có hương vị cà chua khoai tây chiên, 8 gói. Xúc xích nướng mấy gói. Không sao thì nướng 2 cái để ăn. Ông chủ ở bên cạnh vui vẻ nhìn. Sau khi chọn xong tôi đặc biệt dặn dò ông chủ, chọn hàng tươi. Đừng bán hàng cũ cho tôi. Nếu không từ chối nhận. Còn 7 ngày nữa là thây ma bùng phát. Tôi đứng trong sân, nhìn cánh cửa được gia cố và tăng cường. Tôi có thể dùng sân thượng để trồng rau. Như vậy hoàn toàn có thể tự túc. Cuối cùng vào ngày cuối cùng của ngày tận thế, tôi đã làm vườn trên mái nhà, trồng rau hữu cơ lành mạnh. Buổi tối tôi đứng trước cửa sổ, ngoại trừ tôi. Những người còn lại không thể vào từ bên ngoài. Tôi nhìn điện thoại, âm thầm đếm ngược. Theo thời gian của thời điểm trước, sẽ có báo cáo liên quan lúc 1 giờ tối nay. Sẽ có video liên tục được phát hành ở khắp mọi nơi lúc 6 giờ sáng. Sau đó tôi nấu bột ốc sên thơm. Đây có lẽ là bữa ăn cuối cùng trước ngày tận thế. Sau đó tôi tắt hết đèn và nằm trên giường. Tôi nhìn lên trần nhà. Điện thoại rung điên cuồng, giống như kiếp trước. Không cần xem thời gian, tôi cũng biết mấy giờ rồi. Tôi không mở điện thoại, mà lại nhìn ra ngoài cửa sổ. Gió đêm nay hơi lạnh. Tôi cũng không biết tôi đang nói chuyện với ai. Khi tôi cảm thấy một tiếng hét làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Cái quái gì thế này? Ngay tận thế cực lạnh và thây ma bùng phát cùng một lúc. Không ai có thể thoát khỏi thảm họa này. Tôi run rẩy, trốn trong tủ quần áo để tránh những thây ma kiếm ăn bên ngoài. Nhưng giây tiếp theo, cửa tủ quần áo của tôi bị kéo ra. Sau khi trải qua cái chết, tôi thực sự được tái sinh. Trong thời gian đó, tôi đã tích trữ một kho than và vô số loại thức ăn. Trong giờ cuối cùng của ngày tận thế, tôi nấu bột ốc sên thơm ngon. Đây có thể là giây phút bình yên cuối cùng. Sau đó tôi tắt đèn và nằm trên giường. Khi tôi muốn ngủ một chút, một tiếng hét làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Cái quái gì thế này? Cứu! Tôi vội vàng đi đến cửa sổ nhìn xuống lầu. Một người đàn ông cầm một gậy bóng chày sẽ liên tục vẫy, cố gắng mạnh mẽ chống đỡ đám thây ma đang đến gần. Không cần nhìn kỹ, tôi cũng biết số phận của hắn nhất định sẽ rất thảm hại, bởi vì tiếng kêu vừa rồi của anh ta quá lớn. Đám xung quanh xác chất đang đổ về phía đó. Tôi lặng lẽ kéo rèm cửa lại. Sau đó, tiếng hét của người đàn ông vang vọng trên bầu trời đêm. Lúc này tôi không còn cảm thấy buồn ngủ nữa. Tôi vào phòng khách, thấy trên bầu trời đã bắt đầu có tuyết rồi. Tôi lấy điện thoại ra, khám phá thời gian tuyết rơi lần này muộn hơn nửa ngày so với kiếp trước. Có phải là do địa lý khác nhau không? Nơi tôi chốt trước đây là ở thành phố. Bây giờ tôi đang ở quê nhà. Vậy thời điểm đám thây ma này bùng phát, có sự khác biệt như địa ngục không? Nghĩ về cái chết của kiếp trước, tôi cố gắng không để nước mắt rơi. Bên ngoài báo tuyết càng ngày càng lớn. Từ bên ngoài nhìn như bị bao phủ bởi một lớp sương mù. Hôm nay là tháng thứ 2 dịch bệnh bùng phát. Đây là lần cuối cùng tôi không dám nghĩ đến. Ngoài cửa sổ, xe gần như bị bỏ trên đường phố. Chạy qua, trong góc tối, thây ma đang thưởng thức đồ ăn ngon. Tôi lấy điện thoại ra kiểm tra, vẫn không nhận được bất kỳ tín hiệu nào. Hơn nữa phát hiện điện thoại mới đổi gần đây thật sự rõ ràng hơn. Mọi người đổi mới xong điện thoại cũ xử lý như thế nào? Giống như chiếc điện thoại cũ mà tôi từng thay thế. Máy ảnh, đồng hồ đều sẽ gọi quay vòng đến nhà miễn phí để tái chế. Giá cả hài lòng để gửi tiền tại chỗ. Chiếc iPhone 14 của tôi đã bán được hơn 3.600. Nằm ở nhà bán điện thoại di động, đặc biệt lo lắng. Muốn tôi nói, lợi dụng máy bay cũ còn đáng giá. Nhanh chóng gọi chuyển đến cửa để tái chế là đúng rồi. Tôi đứng trước cửa sổ nhìn chằm chằm vào chuyển động bên dưới. Đây là việc tôi làm mỗi ngày. Mục đích là để xem tình hình bên ngoài có an toàn không. Tôi thấy chiếc xe địa hình sắp hỏng. Dừng lại, trên xe có một người sống sót đầu tiên. Chắc là chạy trốn đến đây từ xa. Ánh mắt hắn tập trung ở phương xa.
Suy nghĩ có vẻ đặc biệt nặng nề. Ngay sau đó, một người sống sót khác cũng xuống xe, rồi họ cãi nhau. Sự thay đổi của một trong số họ không có dấu hiệu, chỉ trong khoảnh khắc. Khuôn mặt anh ấy đầy sự từ chối và lạnh lùng, lấy vũ khí ra và chạy về phía người kia. Tôi vô thức lùi lại một bước. Tôi sợ họ sẽ nhìn thấy tôi. Đây là lần đầu tiên tôi chứng kiến một vụ giết người, 2 đời cộng lại. Đây là lần đầu tiên tôi thấy người tấn công người. Khi tôi nhìn ra ngoài một lần nữa, chứng kiến người đó đã nằm gục một mình rồi. Tôi nhìn thấy trong ánh mắt của người kia đầy sự thờ ơ và thù địch ẩn giấu. Sớm thôi, xung quanh bắt đầu có thây ma chạy về phía họ. Tôi không khỏi cảm thán một tiếng của Nhiên trong thời đại này. Một mình là tốt nhất. Khoảnh khắc tiếp theo, người đang nằm trên mặt đất từ từ ngồi dậy. Biểu cảm của người kia rất ngạc nhiên, dường như không ngờ hắn có thể tỉnh lại. Và hắn cũng phát hiện ra đã có thây ma xông tới rồi. Hắn nhanh chóng lên xe. Chỉ còn lại ánh mắt không thể tin được của người đàn ông trên mặt đất khi hắn có động tác trên tay. Xe đã đi rồi. Tiếng gầm của thây ma dần trở nên rõ ràng, ngay lập tức nhảy lên người đàn ông. Tôi nhìn ra cửa sổ, nỗi buồn của thế gian cũng đang vui mừng mình không giống như kiếp trước. Ngốc nghếch mở cửa, cho mọi người đồ ăn. Tôi không thể đo lường lòng con người. Bà ra cửa hàng nhỏ trước đây bị cướp vì lòng tốt. Bây giờ cửa hàng của bà ta đã bị cướp phá. Đêm đến, tiếng gầm gừ của sự mất mát vang vọng trong thành phố trống trải. Tôi đứng trước cửa sổ như thường lệ, chuẩn bị xem xung quanh có chuyện gì xảy ra. Đột nhiên tôi nghe thấy một âm thanh nhỏ. Những âm thanh đó giống như tiếng khóc nhỏ, bị gió sen lẫn trôi dạt trên đường phố đổ nát. Tim tôi đập nhanh hơn. Tôi buộc mình phải bình tĩnh lại, cố gắng che giấu nhịp tim dữ dội. Bởi vì kể từ khi người đàn ông đó bị bỏ rơi, đã lâu rồi tôi không thấy người sống nữa. Tôi lo lắng nhìn ra ngoài. Cuối cùng cũng thấy một người phụ nữ trốn sau sân ga. Trong lòng tôi lại nổi lên một tia vướng mắc. Thế giới này đã bị thây ma ăn mòn, thiếu nguồn lực. Tôi không biết khi nào mới có thể kết thúc chuyện này. Thế giới thây ma, càng về sau cuộc sống càng khó khăn. Khi thiếu nguồn lực, có thể bị đe dọa tử vong bất cứ lúc nào. Nếu tôi mạo hiểm cứu người phụ nữ này, không chỉ có nghĩa là phải đối mặt với nguy hiểm lớn hơn, nó có thể dẫn đến nhiều tổn thất hơn. Tuy nhiên, người sống rõ ràng như vậy lại khiến tôi không thể thờ ơ. Chỉ là một phụ nữ, có lẽ cô ta không thể tiêu thụ quá nhiều vật tư. Cuối cùng tôi đã quyết định. Tôi lấy cây gậy bóng chày tiện dụng nhất, cẩn thận mở cửa. Tôi phải lợi dụng trước khi xác sống phát hiện ra hắn ta, đưa hắn ta về. Tôi bước trên mặt đất bùn, cố gắng tránh phát ra âm thanh. Tôi thở rất nhanh, mồ hôi cũng thấm đẫm quần áo của tôi. Nhưng tôi không dừng lại. Trong thế giới sống trước tốc độ này, mỗi hơi thở đều đầy nguy hiểm. Tôi biết, nếu tôi tạo ra bất kỳ âm thanh không mong muốn nào, sẽ dẫn đến những mất mát. Đến lúc đó đừng nói là sẽ sụp đổ, ngay cả bản thân tôi cũng có thể khó bảo vệ. Tôi nhanh chóng tìm thấy cô ấy. Động tác của hắn rất cứng, có thể là thời gian thụ động quá lâu. Tôi không thấy có vết thương nào trên người cô ta không, nhưng tôi thấy may mắn, ít nhất hắn còn sống. Tôi ra hiệu cho cô ta đừng nói chuyện, nhưng khi tôi rời đi cùng cô ấy, có một tiếng gầm từ phía sau, trái tim tôi như đặt nền móng. Vừa quay đầu lại liền nhìn chằm chằm vào mấy cái thây ma, họ đang tiến về phía chúng ta. Hình như nhìn thấy bữa tối ngon lành. Tôi biết tôi phải đi ngay, nếu không tất cả chúng ta sẽ gặp nguy hiểm. Tôi đưa người phụ nữ đi thẳng về phía trước. Tiếng bước chân của thây ma ở phía sau càng ngày càng gần. Trong không khí có mùi thối rữa, gần như làm cho người ta ngừng thở. Tôi cảm thấy hơi khó thở. Mọi cơ bắp trong cơ thể đều đang đau đớn dữ dội. Cuối cùng, vào phút cuối, tôi đóng cửa sân lại. Tôi nghe thấy ngoài cửa có tiếng gầm gừ bất mãn của thây ma. Chúng ta an toàn rồi. Tôi đặt phụ nữ lên ghế sofa. Cô ấy ngủ ngay sau đó, có thể quá mệt mỏi. Tôi tiếp tục đứng trước cửa sổ nhìn tình hình bên ngoài. Tôi không nghe thấy gì cả. Bọn thây ma chắc đã đi rồi. Tôi không biết thức ăn sẽ tồn tại được bao lâu nữa, nhưng ít nhất tôi có một người có thể đi cùng tôi. Như vậy ít nhất sẽ không sống cô đơn. Nhưng điều tôi không biết là người phụ nữ trên ghế sofa mở mắt, khóe miệng lại lộ ra nụ cười quỷ quyệt. Ngay tận thế cực lạnh và thây ma bùng phát cùng một lúc, không ai có thể thoát khỏi thảm họa này. Tôi run rẩy trốn trong tủ quần áo, tránh những thây ma kiếm ăn bên ngoài. Nhưng giây tiếp theo, cửa tủ quần áo của tôi bị kéo ra. Sau khi trải qua cái chết, tôi thực sự được tái sinh. Hôm nay là tháng thứ 2 dịch bệnh bùng phát, và tôi cũng đã cứu một người sắp bị đóng băng. Là phụ nữ, tôi không biết còn có thể kiên trì được bao lâu nữa. Nhưng ít nhất bây giờ có người ở bên tôi. Nhưng khi tôi nhìn ra ngoài cửa sổ và cảm thấy người phụ nữ trên ghế sofa mở mắt, khóe miệng lại lộ ra nụ cười quỷ quyệt. Tôi nghe thấy tiếng động, quay đầu nhìn lại phát hiện hắn đã tỉnh rồi. Sau đó tôi đốt lửa ở nhà kho. Lúc này mới cảm thấy ấm áp. Tôi nhìn lên người phụ nữ, cô ấy chỉ im lặng ở lại. Tôi tưởng cô ấy bị đóng băng, tự mình nướng lửa.
Cảm ơn vì đã cứu tôi. Tôi nhìn phụ nữ, nghe giọng nói của cô ta không giống người xấu. Tôi vừa nhắc đến trái tim trong cổ họng, lại rơi trở lại vào bụng. Không có gì. Chị ơi, chị đến từ đâu? Làm thế nào lại ở đây như thế này? Người phụ nữ lạ mặt ngập ngừng một lát, sau đó liền nói lắp. Nói về kinh nghiệm của bản thân, hắn tên là Tiểu Mỹ. Khi thảm họa xảy ra, cô ta và chồng trốn trong hầm khoai lang. May mắn tránh được vòng vây thây ma đầu tiên. Nhưng trốn trong hầm lâu không phải là chuyện. Chất lượng không khí trong hầm rất tệ. Mặc dù một số khoai lang dự trữ có thể được sử dụng để ăn, nhưng ăn khoai lang sống trong thời gian dài, dạ dày cũng không chịu nổi. Một ngày nọ, họ mở cửa và muốn ra ngoài tìm thức ăn, nhưng không đi được bao xa. Rồi kinh động đến những thây ma lang thang khắp nơi. Chồng Tiểu Mỹ thấy để trốn thoát, quyết đoán lao ra ngoài, dẫn một lượng lớn thây ma đi lang thang bên ngoài đi, để đổi một con đường sống cho Tiểu Mỹ. Tiểu Mỹ cứ như vậy đi hết đường đến dưới sân ga, sau đó chính là được tôi cứu xuống. Nghe cô ta nói xong, tôi lại nhìn cô ta vài cái. Những nghi ngờ trong lòng cũng đã được xua tan rất nhiều. Trong lời nói của Tiểu Mỹ của thật còn có chút nghi ngờ, nhưng là sự cân nhắc cẩn thận, hay mục đích để tôi buông bỏ cảnh giác. Rốt cuộc ở trong hầm lâu, rất dễ bị thiếu oxy đến chết. Còn về một số điểm đáng ngờ khác tôi cũng đã nói ra. Làng chúng tôi cách làng bên cạnh, ở giữa còn có khoảng cách. Tại sao bạn có thể ở trong tình huống lạnh giá, chạy đến nhà tôi? Hơn nữa giữa trường còn có rất nhiều thây ma. Điều này hơi khó hiểu. Bởi vì khoảng cách hai làng quá xa, để đến nơi an toàn nhanh hơn. Vì vậy, tôi trốn ở trên xe. Tiểu Mỹ giải thích rằng, sau khi cô ta chạy ra khỏi nhà, cẩn thận dò dẫm bên ngoài. Kết quả hắn cẩn thận quan sát phát hiện, tầm nhìn của thây ma hầu như không có, nhưng thính giác thì cực kỳ nhạy bén. Bất kỳ chuyển động nào lớn hơn một chút sẽ thu hút rất nhiều xác sống vây hãm. Vì vậy, để tránh những thây ma trên đường đi, Tiểu Mỹ gần như chôn trong tuyết. Từng chút một rời khỏi làng. Cô ấy chọn những con đường nhỏ hiếm có để đi, hầu như không có thây ma lang thang ở đó. Theo đó, chạy thuận lợi đến dưới sân của làng chúng tôi. Sau đó tôi được em cứu. Tôi thực sự tuyệt vọng. Lúc này, đôi mắt của Tiểu Mỹ đã đầy nước mắt. Sau khi nghe mô tả của Tiểu Mỹ, sự mềm mại trong trái tim tôi không thể giải thích được đã động một chút. Có vẻ như vậy, Tiểu Mỹ cũng là một người tội nghiệp rơi vào tuyệt vọng. Dù sao thì họ cũng không phải là tôi. Với kinh nghiệm của đời trước, sớm tích trữ các loại vật tư, và thảm họa cực lạnh và mất mát bùng phát, nó đến chỉ trong vài giờ. Đối mặt với nguy hiểm bất ngờ, họ có thể sống sót đã là rất tốt rồi. Vậy thì chị cứ sống tốt ở đây đi. Ở đây rất an toàn, sẽ không có mất mát. Chúng ta có thể vào được. Chúng ta dựa vào nhau, chắc chắn có thể vượt qua ngày tận thế này. Sau đó tôi nấu cho cô ta một bát bột ốc sên. Nhìn cô ấy vui vẻ, cảm giác thành tựu bên trong tôi nảy sinh một cách tự nhiên. Tôi lại giúp Tiểu Mỹ đun một bình nước nóng. Ngoài việc có thể giúp cô ta làm sạch vết bẩn trên người, còn có thể giúp cô ta kéo dài kinh mạch bị đông cứng. Cuối cùng sắp xếp cho hắn vào phòng ngủ. Chẳng mấy chốc cô ấy đã ngủ. Tôi nhìn Tiểu Mỹ đang ngủ, làm cho tôi có tâm trạng tốt. Sách nói con người là động vật có tính xã hội. Câu nói này của Nhiên là thật. Chỉ một mình tôi, trong nhà mấy ngày liền. Mặc dù an toàn không cần bận tâm, nhưng đó là sự cô đơn ở khắp mọi nơi như tra tấn. Sự xuất hiện đột ngột của Tiểu Mỹ giải tỏa thành công cảm giác cô đơn trong lòng tôi, cũng bù đắp cho việc tôi không thể liên lạc với bất kỳ ai. Cảm giác lo lắng sau người thân. Bên ngoài vẫn còn gió lạnh, với tất cả các loại tiếng rên rỉ đau đớn. Nhưng nhà rất ấm áp, như một thiên đường độc lập với một thế giới khác. Đêm nay tôi không còn mất ngủ nữa, sớm nằm xuống ngủ. Mặc dù nhiều ngày phát triển cảm giác cảnh giác sẽ không để tôi ngủ quá sâu, nhưng sự thư giãn tinh thần ngắn ngủi đã làm tôi rất hài lòng rồi. Trong lúc mơ hồ, tôi nghe thấy một tiếng động rất nhỏ. Tôi vừa mở mắt, tôi thấy Tiểu Mỹ đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi sợ đến nỗi ngồi dậy, nhưng con reo của Tiểu Mỹ đã được cắm vào chăn. Cô gái ngốc nghếch, kiếp sau làm người thông minh đi. Con dao trên tay hắn mạnh hơn. Nỗi đau này đã vượt quá sức tưởng tượng của tôi rồi. Tôi cảm thấy chóng mặt ngay lập tức. Tiểu Mỹ, tôi có đủ nguồn cung cấp ở đây, đủ để hai ta sống lâu. Chị không cần phải làm thế. Tiểu Mỹ cười, cô gái ngốc nghếch. Chót đến nơi chưa tỉnh. Nghĩ cho kỹ, kiếp sau nhớ, đừng tin ai cả. Tay Tiểu Mỹ lại tăng cường sức mạnh. Tôi cảm thấy như sắp chót rồi. Tôi không đấu tranh, nhưng cảm thấy tiếc nuối. Vậy thì đừng trách tôi. Tôi giật mạnh công tắc phòng thủ của mình.
bên cạnh nhanh chóng bị tấn công. Sợi chỉ xuyên qua cơ thể cô ta trong nháy mắt. May mà tôi đã giữ lại. Với tâm lý cảnh giác, nếu không tôi chắc chắn đã chết trong tay cô ta. Thật sự tưởng tôi là gà yếu không có năng lực đánh trả. Để tạo ra chiếc giường này có thể trú ẩn, tôi đã làm phiền ông chủ rồi. Nhưng trước khi tôi kịp thở một hơi, bên ngoài có tiếng bước chân. Có vẻ như ai đó đang đến gần nơi trú ẩn của tôi. Ngay tận thế cực lạnh và thây ma bùng phát cùng một lúc. Không ai có thể thoát khỏi thảm họa này. Hôm nay là nơi bùng phát thây ma không biết bao nhiêu ngày. Tôi ngủ sớm rồi. Gió lạnh bên ngoài vẫn không ngừng gào thét. Tôi không biết khi nào mới có thể kết thúc cuộc sống cô đơn như vậy. Khi tôi nhắm mắt lại và ngừng suy nghĩ, ngoài sân lại truyền đến tiếng bước chân lộn xộn. Tôi đã dập lửa nhà kho ngay lập tức. Sau đó đứng ở cửa sổ nhìn ra ngoài cửa chính. Những tiếng bước chân thường xuyên, không thể nào là do thây ma gửi đi. Có vẻ như vậy. Đây rất có thể là nhóm của Tiểu Mỹ. Tôi cứ tưởng Tiểu Mỹ đã nói vậy. Tưởng nửa dối nửa thật. Như vậy mới có thể lừa tôi. Tôi không ngờ cô ta nói dối từ đầu đến cuối. Tôi cảm thấy hơi lạnh. Trong thảm họa thiên nhiên, nguy hiểm nhất là lòng người. Trong khoảnh khắc suy nghĩ của tôi, ngoài cổng đột nhiên có tiếng động. Tiếng chim hót nhỏ. Tiếng chim hót không gây mất sự chú ý gần đó, nhưng nó có thể làm cho tôi nghe rõ ràng trong nhà. Không cần đoán cũng biết, đây nhất định là mạ bí mật với Tiểu Mỹ. Tôi bật cười. Bên kia làm sao cũng không nghĩ tới tôi đã bắn Tiểu Mỹ rồi. Nhưng tôi không thể phát ra tiếng chim hót đặc biệt đó. Không thể giao tiếp được. Nhưng tôi không hề sợ hãi, bởi vì tôi đã đặt bẫy trong sân rồi. Đây là những thứ tôi dùng để đối phó với việc đột nhập vào nhà cũ. Xác chết, tôi thực sự không ngờ rằng xác chết vẫn chưa đột nhập vào. Lại gặp phải mấy vị khách không mời trước, nghĩ cũng thấy mỉa mai. Mấy vị khách không mời ở cửa đợi một lát, không đợi đến sau khi trả lời. Quả nhiên không thể bình tĩnh được nữa. Chỉ nghe vài tiếng huýt sáo nhẹ thôi. Dây thừng với móc sắt đã rơi vào trong sân rồi. Tôi lấy điện thoại ra và thấy vẫn không có tín hiệu. Tôi nghĩ gần đây tôi đã thay đổi điện thoại mới. Lướt video rõ ràng hơn, quang kéo. Tôi lập tức nín thở. Sợ làm phiền mấy vị khách không mời đó. Sợ làm họ sợ. Sau bài học trước, tôi đã học được một điều. Trong thiên tai ngày tận thế, người duy nhất có thể tin tưởng là chính mình. Một khi gặp phải kẻ thù, phải loại bỏ cái ác, nếu không sẽ mất rất nhiều thời gian. Tôi thấy hai người rơi xuống sân nhà tôi. Họ nhìn quanh sân vài cái. Những gì họ không biết là tôi đang nhìn chằm chằm vào họ, chờ họ rơi vào bẫy. Một người đàn ông đang từ từ mò mẫm về phía trước. Nhìn thấy tình huống này, tim tôi đập nhanh hơn. Bởi vì ở phía trước họ 5 hoặc 6 bước, có một cái bẫy được đào sẵn. Tôi nhẹ nhàng cắn chặt răng, không để sự căng thẳng của tôi gây sốc cho những vị khách không mời đó. Ngay sau đó, người đàn ông đó đã đến bẫy, ngay lập tức rơi vào bẫy. Ngay sau đó một tiếng hét chói tai vang lên. Hãy để tên khốn đó chỉ nói một tiếng. Tiếng hét chói tai đã hoàn toàn cắt đứt mạng sống. Nhưng tiếng hét này lại làm kinh động những thây ma lang thang xung quanh, cũng làm kinh động một người đàn ông khác. Không tốt, có phục kích. Bên ngoài tường sân truyền đến tiếng gầm rú không ngừng. Điều này khiến đàn ông rơi vào tình thế khó xử. Dù sao đi ra ngoài còn có một đôi thây ma chờ hắn cũng chỉ có thể cắn răng đi về phía trước. Tôi đứng bên cửa sổ và mỉm cười, cho hắn tự rơi vào bẫy. Quả nhiên liền có tiếng kêu thảm thiết. Người đàn ông đã bị treo trên không trung. Tôi đi về hướng đó với cây gậy bóng chày, làm cho người ta lộ ra vẻ mặt sợ hãi. Đừng giết tôi có thể làm bất cứ điều gì bạn muốn. Người đàn ông tôi đang nhìn, các người là ai? Tại sao lại đột nhập vào nơi trú ẩn của tôi? Chúng tôi đến từ làng bên cạnh. Tôi lập tức phát hỏa, nói dối. Có phải là ngại mình chết không đủ nhanh không? Mấy người các ngươi vừa nhìn biết không phải người bình thường. May mà tôi đã chuẩn bị kỹ càng. Nếu không bây giờ tôi có bỏ lâu bi xử không? Khó nói lắm. Người đàn ông đã nghe những gì tôi nói, đột nhiên lộ ra ý định giết người, nhưng lại nghĩ đến hoàn cảnh của mình. Hắn đã nói với tôi tất cả những gì hắn biết. Thì ra mấy tên khốn này là nhân viên an ninh của một công ty dược phẩm sinh học. Và cuộc khủng hoảng zombie khủng khiếp này do công ty họ làm rò rỉ. Nguyên nhân là do khí độc. Và trong cuộc khủng hoảng này chỉ có vài người trong số họ may mắn trốn sớm để cứu mạng mình. Tất cả các nhân viên khác của công ty đều trở thành thây ma. Mấy người sống sót trong khi tìm kiếm vật tư sinh tồn, tìm kiếm một nơi trú ẩn an toàn.
Cho đến 2 ngày trước, họ tìm thấy một cặp người sống sót trong hầm. Lúc này họ mới vui mừng khôn xiết. Họ đồng ý, cặp đôi sống sót chắc đã có kháng thể trong cơ thể. Đó là lý do cuối cùng họ sống sót. Vậy họ bắt cặp vợ chồng đó làm tù binh, trong khi tiến hành nghiên cứu vật lý tàn nhẫn. Cũng mới hôm qua, họ ngồi trong một chiếc xe sắp bị loại bỏ, đến gần nhà cũ của tôi. Họ ngay lập tức xác nhận rằng có những người sống sót trong ngôi nhà cũ và họ ở ngay trước mặt tôi. Đã dàn dựng một bộ phim tự làm hại nhau đẫm máu. Sau đó lại cử thành viên nữ duy nhất trong nhóm diễn kịch xứng đáng lừa tôi ra khỏi nhà thành công. Cuối cùng nội ứng ngoại hợp buộc tôi lại để nghiên cứu. Sau khi nghe xong, tôi chỉ cảm thấy lạnh. Cái ác trong bản chất con người kinh khủng đến mức nào. Cuối cùng tôi cũng nhìn thấy rồi. Tôi đã kết liễu tên khốn đó. Các người là những người sống sót, sao không tự mình thí nghiệm? Khi tôi tìm thấy cặp đôi đó, họ đã hết hơi rồi. Đây là lần cuối cùng tôi nhìn thấy họ. Xét khô. Sau đó không biết bao nhiêu năm, tôi một mình trốn trong căn nhà cũ đó, mong đợi sự xuất hiện của những người sống sót. Một bên lại sợ người sống mới xuất hiện. Cho đến cuối đời. Nếu bạn may mắn tìm thấy cuốn nhật ký này, nhất định phải nhớ, vạn biến không đáng sợ, điều đáng sợ là không có hy vọng.